Hà Nội thất tình, mình đi đâu? Câu hỏi này chắc các bạn cũng đã từng nghe rồi phải không? Và video ngày hôm nay sẽ là câu trả lời. Trong cuộc sống thường nhật, ai mà chẳng có những lúc bản thân cảm thấy vô định, buồn bã hay là một cảm xúc tiêu cực khác. Giữa Hà Nội đông đúc và vội vã này, mỗi khi như vậy bạn sẽ làm gì? Nhiều người sẽ tìm cách tạm ra thành phố để cân bằng lại cuộc sống. Còn đối với Dế Mèn, ngay giữa thủ đô của chúng ta vẫn có những việc làm, những điểm đến sẽ khiến cho tinh thần của mình được thư thái trở lại. Vậy nên là video này sẽ không phải dành riêng cho những ai đang thất tình đâu nhé. Nó sẽ là những điểm đến theo cảm nhận riêng của mình, sẽ giúp cho chúng ta lấy lại tinh thần mỗi khi tâm trạng bị trùng xuống. Từng điểm đến dưới đây cũng sẽ là những nét rất riêng mang đậm chất Hà Thành. Hy vọng với những gợi ý của mình sau đây sẽ giúp các bạn luôn vui vẻ và an yên giữa lòng Hà Nội. Mình là Dế Mèn và đây là vlog Hà Nội thất tình, mình đi đâu. Thường thì khi buồn mọi người sẽ hay chọn đi cắt tóc. Nhưng mà cắt tóc ở vỉa hè thì không phải ai cũng đã từng thử. Cắt tóc vỉa hè tại Hà Nội bắt đầu phổ biến vào những năm 80-90 của thế kỷ trước. Tuy nhiên theo sự phát triển và nhu cầu của xã hội, con số này ngày càng giảm. Cắt tóc vỉa hè ngày nay chủ yếu là những người đã có tuổi, vừa là một phần làm vì đam mê, vừa là để kiếm thêm thu nhập. Đây cũng là một nét văn hóa rất riêng của Hà Nội. Sau khi dạo quanh phố, mình đã chọn một tiệm ở gần đường Trần Hưng Đạo, ngay cạnh dưới ngôi biệt thự cổ. Ngồi cắt tóc dưới những tán cây cổ thụ tỏa bóng râm mát cả hè phố, nghe tiếng xe cộ qua lại, rồi có cả tiếng chim hót trên các tán cây. Cắt cái tóc thì nhẹ cả đầu. Bảo sao mà lại không thư thái cơ chứ. Đó, đây chính là gợi ý thứ nhất của mình, cắt tóc vỉa hè. Có một biện pháp để giải tỏa áp lực cho bản thân mà mình nghĩ là rất hay, đó chính là viết chúng ra giấy. Và điểm đến tiếp theo của mình sẽ là một nơi rất phù hợp để làm điều này, đó chính là The Note Coffee. The Note Coffee có địa chỉ tại 64 Lương Văn Can, ngay cạnh bờ hồ. Đúng như tên gọi, bước vào đây bạn sẽ chìm đắm trong các mảnh giấy nốt đủ màu sắc và dán khắp mọi nơi. Và chính điều này đã làm nên sự đặc biệt của quán cà phê này. Một điều nữa mà mình thích ở quán đó chính là phong cách phục vụ rất dễ thương và nhiệt tình. Mỗi một đồ uống sẽ được đính kèm một mảnh giấy với những thông điệp nhỏ đủ làm cho khách hàng cảm thấy thiện cảm. Ở đây các bạn sẽ bắt gặp muôn vàn mảnh giấy là những tâm sự to nhỏ của rất nhiều người khi ghé qua, và cũng không ít là của du khách nước ngoài. Chỉ thẫn thờ đọc những mảnh giấy này thôi cũng đã đủ thư giãn rồi. Nhiều bạn còn bảo chịu khó viết vài câu thả thính ở đây, có khi lại kiếm được người yêu cũng nên đấy. Nên là nếu có tâm sự trong lòng, các bạn có thể ghé qua cà phê Nốt để giải bày nhé. Mình nghĩ sẽ cực kỳ hiệu quả đấy. Và đây cũng chính là gợi ý thứ hai của mình. Đọc sách là một trong những cách tốt nhất để nuôi dưỡng tâm hồn. Và những lúc tâm trạng ngổn ngang thì việc đọc sách càng trở nên ý nghĩa. Hà Nội nổi tiếng với phố sách Đinh Lễ thì nhiều bạn đã biết. Tuy nhiên không phải ai cũng biết rằng có một tiệm sách là nơi đầu tiên để hình thành nên phố sách này. Đó chính là nhà sách Mão. Nhà sách Mão là của bà chủ đã quá cố Phạm Thị Mão và ông chủ Lê Luy. Từ một sạp sách bán vỉa hè cạnh bưu điện, sau đó ông bà đã mua được phòng bán sách trên gác 2 số 5 Đinh Lễ. Thấy ông bà làm ăn được, nhiều người cũng mang chiếu sách về buôn bán ngày càng đông. Từ căn gác nhỏ của ông bà Mão, phố Đinh Lễ nay đã trở thành phố sách của thủ đô. Và giờ đây, Đinh Lễ được biết đến là thiên đường trong tâm tưởng của người yêu sách. Người ta ví von ông bà chủ nhà sách Mão tư nhân nổi tiếng nhất Hà Nội này chính là thành hoàng khởi nghiệp cho nghề bán sách nơi đây. Trải qua hơn 20 năm, nhà sách Mão vẫn luôn là thánh địa cho các độc giả yêu sách gần xa, luôn là người giữ lửa cho văn hóa đọc. Khi còn sống, bà Mão rất tâm đắc câu nói: dẫu có bạc vàng trăm vạn lạng, chẳng bằng kinh sử một vài pho. Chính vì thế mà sau khi bà mất, ông Lê Luy đã cho sửa lại phòng sách đẹp hơn, tốt hơn, rộng rãi hơn. Ông mong muốn sẽ tiếp tục thay bà mang những tri thức vô giá bên trang sách đến với mọi người, mọi nhà. Tiệm sách bây giờ vẫn nằm im lìm trên căn gác 2 số 5 với cách bày trí và kiến trúc mang đậm nét hoài cổ và như tách biệt hoàn toàn với sự náo nhiệt của phố xá. Nếu có dịp hãy thử một ngày tạm gác lại mọi thứ, ghé qua nhà sách Mão và đắm chìm vào thế giới sách đầy thú vị này nha các bạn. Đây có lẽ là gợi ý tâm đắc nhất của mình trong vlog này. Chính vì vậy, mình đã mua 2 cuốn sách để làm giveaway cho các bạn.
Đây là 2 cuốn truyện mình yêu thích nhất của văn học Việt Nam. Các bạn nhớ để lại comment kèm theo hashtag Dế Mèn Du Ký. Mình sẽ vẫn chọn 2 bạn ngẫu nhiên như mọi khi để gửi 2 cuốn truyện này tới các bạn. Nhớ nhé! Gợi ý tiếp theo của mình hơi mang tính cá nhân một chút. Đó chính là lang thang chụp ảnh, mà phải là chụp ảnh phim. Chơi máy phim là một thú vui của người yêu thích sự hoài cổ tại Hà Nội. Mình thì không phải là người sành về máy phim, nhưng mỗi khi buồn mình sẽ đem chiếc máy phim ra lang thang phố xá. Có thể do chụp máy phim hoàn toàn thủ công bằng tay. Để cho ra một bức ảnh, mình phải điều chỉnh mọi thứ thật kỹ lưỡng và chậm rãi. Vì thế mỗi khi chụp máy phim, mình cảm thấy như được sống chậm lại hơn. Các bức ảnh của mình cũng chẳng có tính nghệ thuật gì, chỉ đơn giản là ghi lại những bức ảnh đời thường nhất tại Hà Nội. Chụp ảnh phim nhiều mới biết, có những thứ rất bình dị xung quanh mình, nhưng lại đẹp đẽ và ý nghĩa đến lạ thường. Từ đó mà mình cũng chịu khó quan sát hơn, đồng cảm hơn, và cũng trở nên lạc quan hơn từ cái thú chơi máy phim này. Tưởng tượng sau cả buổi rong ruổi khắp phố xá, ghi lại những khung hình mình thích, rồi đem qua lab hồi hộp đợi tráng phim và đón nhận kết quả. Cái này sẽ rất khác mà khi dùng máy ảnh kỹ thuật số sẽ không có được. Thỉnh thoảng là cảm giác nuối tiếc vì bức ảnh bị thiếu sáng hay bị out nét, mà khi tráng phim ra mình mới biết nó như thế này. Mình nói thế thôi, chứ còn bất kể là máy phim hay máy kỹ thuật số, và thậm chí là cả điện thoại di động, bạn hãy thử một ngày dạo quanh các con phố tại Hà Nội, chịu khó quan sát hơn. Mình nghĩ các bạn cũng sẽ có những bức ảnh tuyệt vời dành cho riêng mình. Trong lúc lang thang phố xá chụp ảnh phim, mình còn một gợi ý nhanh nữa dành cho các bạn. Đó là ăn kem chanh Tràng Tiền tại Bờ Hồ. Khi mà đang cảm thấy ngột ngạt và bộn bề, ngồi bên bờ hồ làm một que kem lạnh buốt. Thử đi, mình dám chắc là các bạn sẽ cực kỳ sảng khoái đấy. Gợi ý cuối cùng của Dế Mèn ngày hôm nay sẽ là hóng gió ở cầu vượt dành cho người đi bộ và ngắm nhìn dòng xe chạy. Mình sẽ không nói nhiều về gợi ý này, mà sẽ để các bạn tự cảm nhận. Cùng với đó là cùng nhau lắng nghe một đoạn hát nho nhỏ mà mình tự cover nhé. Ngược dòng thời gian quay về quá khứ, anh tìm lại những ký ức hôm nào. Lúc tìm trong trí nhớ ngày đau thú, anh mỉm cười nhớ bóng dáng của em. Ngày em đến bên anh là món quà, anh thầm ước nguyện từ bấy lâu. Ngày em đến bên anh là ánh dương, mang tình yêu ngập tràn nơi anh. Anh thương em nhất mà, cớ sao bây giờ lại vội chia xa. Anh yêu em nhất mà, cớ sao bây giờ lại vội buông tay. Từng giây dứt ngày ấy vẫn luôn vẹn nguyên, tình mình tựa mây bay, lời theo gió nhẹ trôi tiếng yêu đầu môi lụi tàn nào ai hay. Anh thương em nhất mà, cớ sao bây giờ lại vội buông tay. Đó là 6 điều mình muốn giới thiệu cho các bạn mỗi khi bản thân cần phải vực dậy tinh thần ngay tại Hà Nội. Trong cuộc sống thì không thể tránh khỏi những lúc phiền muộn, thậm chí là những vấp ngã và cú sốc lớn. Nhưng thay vì cứ gặm nhấm nỗi đau, tại sao mình lại không bước ra ngoài và đi tìm niềm vui và tự vực dậy bản thân mình? Chẳng cần tìm kiếm đâu xa, có khi những hạnh phúc, những điều bình yên đang ở ngay chính xung quanh chúng ta mà thường ta chẳng hề để ý. Vậy đó, hãy luôn lạc quan và giữ cho mình một tâm trạng thật tích cực nha các bạn. Video này sẽ kết thúc tại đây. Đừng quên đăng ký kênh và để lại comment chia sẻ về những điều mà bạn yêu thích tại Hà Nội với mình nha các bạn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.